Chào mừng quý vị và anh chị em trở lại với kênh Radio Công giáo. Kính thưa quý vị và anh chị em, sau đây là bài viết của Linh Mục Lê Công Đức, chứng từ của nữ mục sư. Tối qua, tôi xem cái video 19 phút về chứng từ của nữ mục sư Võ Xuân Loan, Hội Thánh Truyền giáo Phục Hưng, rất cảm động. Người phụ nữ này đã chia sẻ tâm trạng đau khổ tận cùng của mình trong những ngày điều trị Covid rất gay go tại hai bệnh viện nhiệt đới và dã chiến Củ Chi. Không chỉ là cuộc vật lộn ở men bờ giữa sống và chết, mà nhất là nỗi khổ sở và chới với của một người bị tấn công phủ đầu bởi hỏa lực của cả hệ thống truyền thông đang lên án mình, mà chính mình còn ngơ ngác chẳng biết vì sao. Giữa lúc đó, bà đã đọc được những dòng chữ này trong bức thư của Tổng giám mục Du-xe Nguyễn Năng, người lãnh đạo của các tín hữu Công giáo Sài Gòn, gửi cho các linh mục của mình. Trong những ngày qua, các cơ quan ngôn luận đang hướng về các thành viên của Hội Thánh Truyền giáo Phục Hưng như là người chịu trách nhiệm trong việc lây lan virus cho người dân thành phố. Thật ra, các anh chị em tín hữu này cũng chỉ là nạn nhân của virus thôi. Trong cơn đại dịch, tất cả chúng ta đều liên đới và đồng trách nhiệm. Khi việc lây lan virus được quy trách nhiệm cho một sinh hoạt tôn giáo, chúng ta đừng quên rằng phạm trù tôn giáo bao hàm cả chúng ta. Vì thế, xin quý cha và anh chị em tín hữu Công giáo luôn sống tinh thần công bằng và bác ái, không dùng ngôn từ hoặc có thái độ kết án. Trái lại, hãy cảm thông chia sẻ và cùng cầu nguyện, và hãy kiểm điểm lại các sinh hoạt của chính mình. Vị Tổng giám mục đã đề cập một chuyện hết sức tế nhị, hết sức nhạy cảm vào thời điểm ấy. Ngài diễn đạt cách khoan hòa, nhưng nêu rõ quan điểm trái chiều của mình so với định hướng của truyền thông. Ngài bênh vực cho người yếu thế đang chịu sự áp đảo của dư luận, và đó không chỉ là quan điểm cá nhân. Với lương tâm và trách nhiệm lãnh đạo, Ngài truyền đạt quan điểm ấy cho mọi thành phần trong giáo hội Công giáo địa phương nữa. Người nữ mục sư ấy đã như được tiếp sinh lực bởi những lời của vị Tổng giám mục. Bà đã sống còn và diễn tả lòng biết ơn sâu xa và chân thành của mình. Tôi nhớ mình vào Sài Gòn hôm ngày 25 tháng 5. Ngày hôm sau, ngày 26 tháng 5, những tin tức về ổ dịch Hội Thánh Truyền giáo Phục Hưng bắt đầu tràn ngập trên truyền thông. Và chỉ 5 ngày sau, ngày 31 tháng 5 năm 2021, khi Sài Gòn bắt đầu áp dụng những hình thức lockdown, Đức Tổng giám mục đã công bố bức thư có đoạn trích dẫn trên. Tôi nhớ tâm trạng ngưỡng mộ, thán phục của mình đối với vị Tổng giám mục, cách riêng khi đọc những lời Ngài đề cập đến Hội Thánh Truyền giáo Phục Hưng như thế. Và tôi cũng nhớ, chỉ 3 ngày trước cái ngày 26 tháng 5 ấy là ngày Hội Non Sông tưng bừng trên toàn quốc. Theo chứng từ của người nữ mục sư, dường như việc ông Tổng giám mục lên tiếng như thế đã cứu sống mình, vực mình dậy trong tinh thần. Bà tạ ơn Chúa và hết lòng tri ân ông Tổng giám mục. Tôi cầu xin Chúa ban cho có nhiều vị mục tử trong giáo hội can đảm để dám nói khác, nói ngược chiều dư luận được định hướng khi cần. Đó cũng là sứ vụ ngôn sứ mà các ngài đã lãnh nhận. Hoan hại cảm ơn quý vị và anh chị em đã chú ý lắng nghe, và đừng quên nhấn chuông đăng ký kênh Radio Công giáo để có thể nhận được những video mới nhất. Xin chân thành cảm ơn.